khi Mỹ Linh học tiếng Trung. Chị đang buồn cười quá. Tên các hãng xe trong tiếng Trung. Lào sư, lại sư. Lào sư, lại sư. Lào sư, lại sư. Là Rolls Royce này ạ. Lán bố. Ginny là Lamborghini. Pha lại là Ferrari. Phải giáp tể. Còn đây là khi Mỹ Linh hát chúc mừng sinh nhật theo phong cách diva. Ướt xoàng thế. Ủa, có cái gì đi khác? Chúc mừng lấy chồng nhá. Chúc mừng lấy chồng nhá. Cảm ơn nha. Chị chúc bạn ý cái câu gì đi. Chị Linh chúc. Chúc gì bây giờ? Bạn wish gì? Em đau chân. À, thì chúc em mau đau chân thì càng sớm càng tốt. Mau đau chân. Mau hết đau chân càng sớm càng tốt.